Nếu anh em đang cảm thấy bực mình khi nóng máy, giật lag lúc xem YouTube hay chơi game, đừng ngần ngại hãy tải và trải nghiệm ngay iClean. Đây là phần mềm dọn các file rác, các tập tin, các quảng cáo rác vân vân vào máy may chỉ trong một nốt nhạc, giúp chúng ta có thêm không gian dữ liệu và tăng tốc vận hành điện thoại. Ngoài ra, iClean còn tích hợp thêm một công dụng rất hữu ích dành cho anh em game thủ, đó là tăng tốc chơi game bằng cách tối ưu hóa nguồn lực từ điện thoại để tăng độ mượt mà. Và nếu lăn tăn về độ nóng máy khi đang chơi game, iClean cũng khắc phục luôn vấn đề đó bằng chức năng hạ nhiệt CPU bằng cách quét và tìm các ứng dụng gây nóng máy và đóng băng chúng lại. Hãy thử và cảm nhận nhé anh em. Tôi có để link ở phần mô tả và phần comment video đó nhé. Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã trở lại với Anime Wiki. Vậy là trận chiến ở Hearth đã chính thức khép lại với kết quả quân địch chết 5. Quân ta thì chưa biết sống chết ra sao. Việc Lolo Petrica bị bắt đi có lẽ vẫn chưa phải toàn bộ bi kịch dành cho liên minh Hearth Clover, khi mà bầu không khí chết chóc vẫn chưa lắng xuống, bởi cách đó dăm 3 cây số thôi. Yami thanh niên buồn phiền vì nhiều tiền, mất ngủ vì không có đối thủ đang kịch liệt chiến đấu với Dante. Sau khi tâm sự những điều thầm kín với nhau, cả hai đã quyết định sẽ sử dụng toàn bộ sức mạnh để kết thúc trận chiến. Điều gì sẽ xảy ra? Những thông tin thú vị nào đã xuất hiện trong manga Black Clover tuần này? Hãy cùng Anime Wiki phân tích thật kỹ chương 256 nhé anh em. Đầu chương cả Yami và Dante vẫn đang trao nhau ánh mắt thân thương trìu mến, một kẻ đang muốn bắt sống cho đầu đàn, một người thì đang chống trả quyết liệt để ngăn chặn điều đó. Khi chứng kiến điều này, dù Asta là nhân vật cốt lõi của Black Clover, nhưng trong một vài tình huống tớ lại thấy nhiều khi để Yami làm nhân vật siêu chính của Black Clover cũng hay phết anh em ạ. Anh hội tụ đầy đủ yếu tố từ thân thế bí ẩn, sức mạnh bá đạo, tính cách ngầu loi, luôn xuất hiện đúng thời điểm với tinh thần quả cảm sẵn sàng chiến đấu với mọi kẻ thù, lại còn thêm quả vượt qua giới hạn siêu siêu ngầu nữa chứ. Cách hiện trường vụ án không xa, nhóm Finron và Nessa Gray đang chăm chú theo dõi trận chiến. Họ sẽ không giúp được gì nhiều cho Yami trong tình huống này, bởi Dante quá mạnh, hắn ta có thể khống chế và giết bất kỳ ai trong nhóm nếu can thiệp vào trận chiến. Chúng ta chỉ ở đây để do thám tình hình thôi mà, sao lại đụng thư giữ ngay lúc này chứ? Mình có nên giúp đoàn trưởng chiến đấu không đây? Hoặc đi tìm ai đó đến để tiếp viện? Không, mình không thể. Đó là màn độc thoại nội tâm của Finron. Anh ta đang đấu tranh tư tưởng bằng hàng loạt những câu hỏi, nhưng cuối cùng vẫn đưa ra một kết luận là không thể. Finron không thể hỗ trợ Yami chiến đấu như cái cách từng làm với Asta trước đây. Anh cũng không thể tạo cánh cửa không gian để gọi cứu viện, bởi kẻ địch lần này sở hữu phạm vi tấn công rất rộng, với tốc độ dính đòn thì nằm ở tầm ánh sáng. Trong chương 245, chúng ta có thể thấy chỉ bằng một cái vẫy tay, Dante đã lôi Finron ra từ cánh cửa không gian. Nó xảy ra gần như ngay lập tức, khiến anh ta không thể phản ứng kịp. Trước time skip, Finron đã tự nhủ sẽ thay đổi bản thân để xứng đáng với vị hôn thê của anh ta, sẽ dũng cảm với trai cơ bắp và miễn nhiễm với gái xinh đẹp. Anh đã tiến bộ khá nhiều sau time skip khi đã có những động thái muốn can thiệp vào trận chiến của Yami, nhưng rõ ràng từng đó sự tiến bộ là chưa đủ. Finron hoàn toàn có thể tạo một cánh cửa và ngay lập tức đi vào đó trước khi Dante nhận ra. Anh ta cũng có thể tốc biến đến một vị trí cách xa Dante, sau đó tiến hành gọi thêm cứu viện. Cuộc họp đoàn trưởng chỉ mới diễn ra trước đó, một đội trưởng như Jack hoặc Noja xuất hiện lúc này chắc chắn sẽ thay đổi được tình hình. Tuy nhiên đó chỉ là điều chúng ta hy vọng, bởi anh chàng Grab cao cấp của Miden vẫn chưa đủ can đảm để làm điều đó. Màn đấu tranh nội tâm của Finron cũng là dấu chấm hết cho hy vọng lực lượng tiếp viện. Kèo này thì chỉ có tự lực cánh sinh thôi Miden ơi. Trong khung hình tiếp theo, sau vài 3 phút thắt cơ đít dứt cơ bụng để vận nội công, Dante đã hoàn thành trạng thái 80% sức mạnh hắc ám. Vậy là cũng giống như Zenon, hắn ta chỉ có thể sử dụng được tối đa 80% sức mạnh từ ác ma. Ở mức này Dante đã tiến rất gần đến hình thái giống Lucifer trước đó, 4 chiếc cánh, 4 chiếc sừng và một lớp hắc khí bao phủ toàn thân phía trên. Anh em có nhận ra điều gì không? Đó là cho đến thời điểm này, 4 người từng mọc sừng to và dài nhất trong Black Clover đều có hình dạng sừng khác nhau và số lượng sừng chia làm hai nhóm, 2 và 4 sừng. Trong chương 243, Lucifer từng nhắc đến hệ thống phân cấp ác ma của địa ngục, trong đó đáng chú ý nhất là những ác ma cao cấp. Megicula, Lucifer và ác ma của Zenon là một trong số đó. Khi liên hệ điều đó với vai trò là thủ lĩnh nhóm Hắc Tam của Dante và dựa vào số lượng những chiếc sừng, tôi đã đưa ra một kết luận, đó là trong nhóm Hắc Tam, Lucifer ở đẳng cấp cao hơn Megicula và ác ma của Zenon. Điều này có nghĩa là gì? Nó có nghĩa là ác ma của Asta rất có thể ở một đẳng cấp ngang bằng với Lucifer. Nhưng nếu Kun có xuất thân như vậy, tại sao Lucifer không biết đến hắn? Để tìm hiểu câu hỏi ấy, hãy xem lại video này nhé anh em. Trở lại với chương 256, khi chứng kiến sức mạnh áp đảo từ Dante, dù căng thẳng nhưng Yami vẫn tỏ ra rất cool và lạnh lùng.
Anh không quên cải thiện trạng thái xấu xí của đối thủ và tỏ vẻ khinh thường sức mạnh mà hắn đã vỗ ngực tự hào. Trong giây phút cao hứng, Dante nói rõ luôn về một trong những mục đích khi hắn muốn tạo ra con đường địa ngục. Đó là để giải phóng hoàn toàn sức mạnh hắc ám mà chúng đã vay mượn. Địa ngục và con người là hai thế giới tồn tại riêng biệt. Tuy nhiên với những tham vọng về sức mạnh và quyền lực, con người đã tìm cách vượt rào, phá bỏ ranh giới giữa hai chiều không gian bằng những giao kèo với ác ma. Dante, Zenon và Vanica là một trong số đó. Chúng đã chấp nhận làm vật chủ để ác ma ám, cùng nhau chia sẻ ý thức và cơ thể để đổi lại có được sức mạnh. Nhưng chúng không thể sử dụng được 100% sức mạnh ấy cho đến khi rào cản giữa hai thế giới bị phá bỏ. Dante cũng nói rằng bằng cách nào đó Asta nằm ngoài những lý thuyết ác ma mà hắn biết. Chúng ta cũng có thể dễ dàng nhận biết được lý do vì sao Dante lại coi Asta là trường hợp đặc biệt. Đầu tiên là dù cùng vay mượn sức mạnh ác ma, nhưng khác với chúng, Asta không bị tha hóa tâm hồn, thậm chí còn dùng chính sức mạnh ấy để bảo vệ con người. Điểm khác biệt thứ hai là nếu Dante, Zenon, Vanica kết nối với ác ma của chúng thông qua những tha thu như thế này, thì Asta không có bất kỳ dấu hiệu liên kết hay khế ước gì với Kun. Tại sao cặp đôi này lại gắn bó với nhau đến vậy? Mối liên kết là gì? Kun thậm chí cũng từng nói hắn là người rất gần gũi với Asta. Một điểm đặc biệt nữa mà Dante không nhận ra, đó là vì một lý do nào đó, Kun rất căm ghét hắn. Tại sao lại ghét Dante đến thế? Vì hắn đã muốn giết Gautier hay vì khinh thường sức mạnh của Kun? Tại sao trước đây Jared cũng từng coi thường sức mạnh triệt ma pháp, từng muốn tiêu diệt hết toàn bộ con người, nhưng Kun không thể hiện cảm xúc mãnh liệt như thế? Tôi đã có một giả thuyết về vấn đề đó, nó sẽ hợp lý hóa mọi dữ kiện mà chúng ta có. Hãy lắng nghe nhé anh em. Hắc Tam được Tabata lấy ý tưởng từ cụm từ Dark Charge trong tâm lý học, ám chỉ đến sự độc ác của con người gồm 3 tính cách tương ứng với tính cách từng thành viên trong nhóm. Zenon với sự kiêu ngạo và ảo tưởng sức mạnh, có xu hướng hoàn hảo mọi thứ một cách bệnh hoạn. Dante đặc trưng cho sự thao túng, bóc lột vô cảm. Vanica là sự điên loạn, đa nhân cách và không bao giờ hối hận. Đối nghịch hoàn toàn với bộ ba bóng tối, Tabata cũng đưa vào tác phẩm của ông bộ ba ánh sáng, gồm chủ nghĩa nhân đạo luôn tìm kiếm sức mạnh, quyền lực để mang đến những điều tốt đẹp trong xã hội, tương ứng với Asta. Chủ nghĩa Khan, đặc trưng của tính kỷ luật, quy củ, lý trí mạnh mẽ, tương ứng với Juno. Và cuối cùng niềm tin mãnh liệt vào con người, tương ứng với Noel. Những điểm này không có gì đặc biệt nếu trong những diễn biến gần đây Tabata đang cố tình tạo ra mối liên kết từng người trong hai nhóm trên. Noel có mối thù giết mẹ với Vanica, cô ta cũng bắt Lolo Pacheca, người gần như là sư phụ của Noel. Juno có mối thù gia tộc với Zenon, hắn ta cũng đã bắt đi người dẫn dắt Juno, William. Rõ ràng Dante cũng sẽ phải có một mối liên kết nhất định với Asta, và Yami rất có thể là người tiếp theo được chọn để đến Space. Trong chương 242, chúng ta thấy hình ảnh mẹ Asta đang gọi cậu bé. Asta bị bỏ lại Hage cùng thời điểm với Juno, và cũng đúng ngày Hắc Tam lật đổ hoàng gia Space, có nghĩa là gia đình Asta cũng bị ảnh hưởng bởi cuộc đảo chính 16 năm về trước. Và mẹ Asta, người phụ nữ với vết thương giữa bụng trong chương 242, rất có thể đã bị Dante giết. Khi hình ảnh đó hiện về cũng là lúc Asta bị Kun điều khiển. Vì vậy, rất có thể sự giận dữ của Kun chính là vì muốn trả thù cho mẹ của Asta. Tức là ngay lúc đó Kun đã nhận ra Dante chính là người đã giết bà ấy. Nhưng có một câu hỏi được đặt ra, đó là cuộc nổi dậy năm xưa của Tam Hoàng chỉ nhắm vào hoàng gia, mẹ của Asta thì liên quan gì đến điều này? Trong hồi tưởng quá khứ của Dante, khi hắn nhớ về những thứ tàn ác nhất từng làm từ nhỏ cho đến lớn, một bức tranh đầy dẫy sự giết chóc tàn bạo. Thứ khiến chúng ta chú ý nhất là người phụ nữ này, tại sao lại xuất hiện bên cạnh những tội lỗi như thế? Bên cạnh đó còn một minh chứng khá của Chúa nhưng tớ vẫn quyết định đưa vào, đó là gần đây Suesa đã tiết lộ ảnh bìa tập 25 Black Clover với khuôn mặt đầy đủ màu mè của Dante. Anh em có để ý thấy điều gì không? Đó là đôi mắt của Dante, nó rất giống đôi mắt của Asta. Trước đây tớ từng nhắc đến thân thế Asta là con lai giữa ác ma và con người, nhưng sẽ ra sao nếu cũng như Vanica, người phụ nữ trong bức tranh này là mẹ của Asta, một vật chủ của ác ma đã nảy sinh tình cảm với loài người, để rồi sinh ra Asta, và Dante chính là cha của cậu bé. Khi bị Dante phản bội và hãm hại, bà đã gửi gắm ác ma vào cơ thể Asta như một người bảo hộ cho cậu bé, hoặc là chờ đợi cơ hội để báo thù, và khế ước để trao đổi chính là ma pháp của Asta. Đó cũng chính là lý do vì sao Kun khẳng định chắc nịch rằng hắn là người gần gũi với Asta nhất. Tôi không thích giả thuyết Dante là cha của Asta, nhưng trên thực tế đó là kết luận hợp lý nhất lúc này. Quay trở lại với chương 256, vì mục đích ban đầu là bắt sống Yami, nên Dante quyết định sẽ vô hiệu hóa đối thủ bằng cách lấy xương hai cái chân của Miden. Hắn ta cô động mana thành một quả cầu và thực hiện đòn tấn công khủng bố lên Yami. Chiêu thức đó mạnh đến mức làm tan biến mọi thứ trong phạm vi ảnh hưởng. Sau khi né đòn, Miden nhanh chóng tung ra những nhát chém ám ma pháp quen thuộc, nhưng nó đã bị bẻ cong bởi khả năng thao túng không gian của Dante. Chúng ta có thể hiểu rằng Dante đã sử dụng trọng trường ma pháp, bẻ cong không gian để tạo ra một hố đen hấp thụ mọi vật chất xung quanh nó. Và khi nhát chém của Yami tiếp xúc với khu vực đó, nó sẽ bị hấp thụ và bẻ cong. Hay nói cách khác, quả cầu này của Dante chính là một phiên bản hố đen thu nhỏ. Chính vì điều đó, Yami muốn sử dụng hắc nguyệt,
thứ tồn tại như một hố đen để tấn công khối cầu ấy. Nhưng anh nhận ra rằng nếu hai hố đen va chạm vào nhau sẽ tạo ra một vụ nổ, và khi không còn Hắc Nguyệt bảo vệ, tỷ lệ cao Yami sẽ bị Dante tóm gọn. Vâng, Tabata đang mở lớp học lý thuyết vật lý nâng cao ở một trong những trận chiến hấp dẫn nhất Black Clover. Tiếp thu được bài giảng của Tabata, Yami nhận ra vấn đề. Giờ đây anh không thể tấn công đối thủ bằng cách tiếp cận và chém hắn bởi vết thương đó sẽ nhanh chóng được hồi phục. Anh cũng không thể thực hiện hắc chạm từ xa bởi nó sẽ bị bẻ cong, và cũng không thể sử dụng Hắc Nguyệt để tấn công vì nó là lớp phòng hộ duy nhất lúc này. Trước tình hình đó, bậc thầy chiến thuật Yami quyết định sử dụng ki và các giác quan khác để né đòn, tìm cách tiếp cận, sau đó tung ra một đòn thật nhanh và mạnh để tiêu diệt Dante. Khoảng cách từ lý thuyết đến thực hành là vài ngàn km. Nhân lúc Yami vất vả né tránh, Dante tranh thủ sử dụng chiến thuật lấy đá đè người. Một tiếng toang lớn vang lên. Đoàn trưởng Hắc Bộc Ngưu đã chính thức thất bại chăng? Sự lo lắng hiện rõ trên gương mặt các thành viên Hắc Bộc Ngưu. Dante tiếp tục tỏ ra thích thú khi được chiến đấu với một đối thủ mạnh mẽ, dù đó chỉ là con người. Ngay lúc này, đoạn nhạc quen thuộc vang lên. Yami từ đống đổ nát trở lại mạnh mẽ bằng câu nói quen thuộc. Ngay tại đây ta sẽ vượt đèn đỏ một lần nữa. Vùng mana xung quanh được tích tụ lại và lao thẳng đến chỗ Dante trước sự ngỡ ngàng của mọi người. Hết sức ngầu luôn đấy anh em. Đòn tấn công hướng thẳng vào Dante và thổi bay toàn bộ phần thân trên của hắn. Đây là chút sức lực còn lại của Yami. Anh trông rất mệt mỏi ngay sau khi chuyển đòn tấn công ấy, nhưng mệt thì mệt vẫn ngầu lòi anh em ạ. Chương 256 chính thức khép lại với pha lộn cái bàn hấp dẫn của Yami. Hãy chờ đợi những diễn biến tiếp theo nhé anh em. Xin cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.